Xin kính chào các anh chị ứng viên đang quan tâm tìm hiểu tới chương trình Thạc sĩ Kỹ thuật Môi trường của trường Đại học Việt Nhật, Đại học Quốc gia Hà Nội. Và hôm nay trân trọng giới thiệu tới chương trình tiến sĩ Nguyễn Thị An Hằng là giám đốc chương trình Thạc sĩ Kỹ thuật Môi trường của trường Đại học Việt Nhật, Đại học Quốc gia Hà Nội ạ. Xin chào các bạn sinh viên. Hôm nay tôi rất vui có mặt ở đây để chia sẻ với các em những thắc mắc liên quan đến việc dự tuyển vào chương trình Thạc sĩ Kỹ thuật Môi trường của trường Đại học Việt Nhật. Vâng, và để tiết kiệm thời gian chúng ta sẽ vào luôn những câu hỏi mà các bạn ứng viên đã gửi về cho phòng tuyển sinh ạ. Câu hỏi đầu tiên liên quan đến về yêu cầu đầu vào. Thưa cô, em không học ngành môi trường, vậy em có thể ứng tuyển vào chương trình hay không? Điều kiện cụ thể là gì ạ? Cảm ơn câu hỏi của em. Câu hỏi của em thì liên quan đến cái tiêu chí xét tuyển đầu vào của chương trình Thạc sĩ Kỹ thuật Môi trường. Để dự tuyển vào chương trình Thạc sĩ Kỹ thuật Môi trường thì ứng viên cần đáp ứng được các tiêu chí về ngành đào tạo, về GPA và tiếng Anh. Tuy nhiên câu hỏi của em liên quan đến hai tiêu chí, đó là ngành đào tạo và GPA. Thế thì trước tiên các em cần phải xem xét về ngành đào tạo của mình ở bậc đại học. Nhà trường có một danh sách các cái ngành đào tạo được chia ra thành 3 nhóm, đó là ngành đúng, ngành phù hợp và ngành gần. Thế việc của các em là mình sẽ check xem là ngành đào tạo của mình có nằm trong các cái nhóm ngành trên hay không. Nếu như mà ngành đào tạo của các em mà thuộc các nhóm ngành trên thì mình sẽ chuyển sang bước thứ hai, đó là xem xét về GPA. Theo quy định của chương trình kỹ thuật môi trường thì các bạn thí sinh cần phải có GPA lớn hơn hoặc bằng 2,5. Thế nếu như các bạn mà đã có ngành đào tạo thuộc các cái nhóm ngành đúng, ngành phù hợp và ngành gần, có GPA lớn hơn hoặc bằng 2,5 thì các em yên tâm dự tuyển. Tuy nhiên với các bạn mà có GPA nhỏ hơn 2,5 thì chúng ta phải xem xét thêm một tiêu chí nữa, đó chính là kinh nghiệm làm việc. Với các bạn mà có ngành đào tạo thuộc nhóm ngành đúng thì chương trình yêu cầu 1 năm kinh nghiệm công tác trong lĩnh vực môi trường. Thế tuy nhiên với những bạn mà thuộc nhóm ngành phù hợp và ngành gần thì chương trình yêu cầu 2 năm kinh nghiệm công tác trong lĩnh vực môi trường. Như vậy các em có thể thấy, tức là các bạn sinh viên có ngành đào tạo ở bậc đại học thuộc nhóm ngành đúng, ngành gần và ngành phù hợp thì có thể dự tuyển vào chương trình Thạc sĩ Kỹ thuật Môi trường. Tuy nhiên, có trường hợp ngoại lệ là với những bạn mà không thuộc các cái nhóm ngành trên thì lời khuyên của cô là các em cũng chưa nên vội từ bỏ. Trong trường hợp đấy thì các em hãy gửi cái bảng điểm đến chương trình thì các thầy cô sẽ xem xét các cái môn học cụ thể của các em trong bảng điểm. Và trên cơ sở đó thì chương trình sẽ có cái phản hồi xem là em có thật sự phù hợp để dự tuyển vào chương trình Thạc sĩ Kỹ thuật Môi trường hay không. Vâng, thưa cô, câu hỏi tiếp theo là câu hỏi liên quan đến phần cơ hội nghề nghiệp ạ. Gần như là bạn nào cũng quan tâm đến câu hỏi này hết. Thưa cô, môi trường hiện là một vấn đề rất được quan tâm trong xã hội. Vậy cô có thể tư vấn rõ hơn cho em về các cơ hội việc làm của học viên sau khi ra trường hay không? Thực ra cơ hội việc làm sau khi tốt nghiệp đây là một trong những thế mạnh của chương trình Thạc sĩ Kỹ thuật Môi trường. Sau khi tốt nghiệp thì học viên của chương trình Thạc sĩ Kỹ thuật Môi trường có thể theo đuổi các cái cơ hội việc làm sau đây. Thứ nhất là các em có thể tiếp tục theo học tiến sĩ tại các cái trường đại học ở nước ngoài. Hiện nay thì học viên của MII sau khi tốt nghiệp đang theo học ở các trường đại học hàng đầu của Nhật Bản. Ví dụ như là trường đại học Tokyo, trường đại học Ritsumeikan, đây là hai trường đại học đối tác của chương trình Thạc sĩ Kỹ thuật Môi trường, hay là trường đại học Kyoto, đấy là các trường đại học của Nhật Bản. Ngoài ra các bạn còn đang học tiến sĩ tại các trường đại học hàng đầu của châu Á, ví dụ như là ở trường đại học Kangwon, Đại học Quốc gia Kangwon của Hàn Quốc. Vị trí việc làm thứ hai mà các bạn có thể theo đuổi đó là làm việc ở các cái công ty của Nhật Bản, có trụ sở ở Nhật Bản hoặc là ở Việt Nam. Ví dụ hiện nay là học viên của MII đang làm việc tại các tập đoàn, ví dụ như là tập đoàn Ogano hay là tập đoàn Gosuko San của Nhật Bản, là các cái tập đoàn liên quan đến xử lý nước và nước thải. Thế ngoài ra thì các bạn sau khi tốt nghiệp các bạn có thể chọn làm việc ở trong các trường đại học hoặc là các viện nghiên cứu. Ví dụ như là hiện nay MII có một bạn học viên đang làm nghiên cứu viên ở Học viện Công nghệ Karlsruhe của Đức, và một bạn học viên cũng đang làm nghiên cứu viên ở trường Đại học Văn Lang ở Việt Nam. Thế còn đối với những bạn mà
vì một lý do nào đó mà muốn tìm kiếm cơ hội làm việc ở Việt Nam thì các bạn có thể làm việc ở trong các cái cơ quan nhà nước. Ví dụ như là MI có bạn đang làm ở Bộ Xây dựng, ở trong cái bộ phận mà liên quan đến kỹ thuật môi trường. Thế ngoài ra thì cũng có những các bạn lựa chọn làm việc trong các cái công ty tư nhân. Đặc biệt chia sẻ với cả các bạn là có bạn sinh viên của MI sau khi tốt nghiệp các bạn đã lựa chọn khởi nghiệp, phát triển một cái công ty tư nhân về kỹ thuật. Qua chia sẻ này thì thông điệp mà cô muốn gửi đến các em là cơ hội việc làm cho sinh viên của chương trình thạc sĩ kỹ thuật môi trường là rất rộng mở, tùy thuộc vào năng lực của bản thân cũng như là sở thích của cá nhân thì các em có thể có những cái lựa chọn phù hợp. Vâng, thưa cô, thắc mắc thứ ba cũng khá là liên quan tới với phần trước về cơ hội nghề nghiệp ạ. Tuy nhiên là phần này là dành cho các bạn mà mong muốn định hướng về nghiên cứu ạ. Có một câu hỏi đặt là cơ hội học tiến sĩ tại Nhật Bản của chương trình MEE như thế nào? Mong cô có thể tư vấn rõ hơn. Ở phần này thì cô sẽ nói rõ hơn về cái cơ hội mà học tiếp tiến sĩ cho các bạn sau khi tốt nghiệp. Thế thì có thể nói rằng là cái việc mà theo đuổi học tiếp tiến sĩ sau khi tốt nghiệp là một cái vị trí việc làm chiếm một cái tỷ trọng cao nhất so với các cái vị trí việc làm của học viên MEE sau khi tốt nghiệp. Hiện giờ theo thống kê của các cái khóa trước đây thì là còn tỷ lệ này có thể dao động từ 25 đến 50%, có nghĩa là gần một nửa các bạn lựa chọn là sẽ theo học tiến sĩ sau khi tốt nghiệp. Thì hiện nay là chương trình thạc sĩ kỹ thuật môi trường là có các bạn học viên đang theo học tiến sĩ ở các trường đại học hàng đầu của Nhật Bản. Ví dụ như trường đại học Tokyo, trường đại học Kyoto, trường đại học Ritsumeikan, và cũng có bạn đang theo học ở trường đại học của nước khác không phải là Nhật Bản. Ví dụ như là trường đại học Kangwon, Đại học Quốc gia Kangwon của Hàn Quốc. Thế thì các em có thể thấy là cái tỷ lệ mà các bạn lựa chọn theo học tiếp tiến sĩ là rất là cao. Điều này có thể lý giải bởi hai cái lý do sau đây. Cái thứ nhất là học viên của VJU nói chung và học viên của MEE nói riêng, các bạn có cái cơ hội để tiếp xúc với các cái giáo sư hàng đầu của Nhật Bản rất là sớm. Cho nên là các bạn có cái điều kiện để trao đổi cũng như là hình thành cái ý tưởng nghiên cứu từ rất là sớm. Đấy, cái thứ hai nữa là các bạn có cái cơ hội được tham gia các đề tài dự án nghiên cứu khoa học cùng với thầy cô trong cái quá trình học tập. Thì điều này đã góp phần truyền cảm hứng cũng như là niềm say mê nghiên cứu khoa học cho các em, cũng như là chuẩn bị những cái kiến thức cũng như là kỹ năng cần thiết để các em có thể hoàn thành tốt cái việc học tiến sĩ sau này. Thưa cô, khi trở thành học viên của MEE thì cơ hội được tham quan học tập thực tế của chương trình như thế nào? Về hoạt động tham quan thực tập thực tế của học viên ở trong chương trình thạc sĩ kỹ thuật môi trường thì đây có thể xem là một điểm đặc biệt của chương trình, là chú trọng phát triển cái kỹ năng thực hành thực tế của học viên. Thế thì về bằng chứng là tỷ lệ các cái môn học mà liên quan đến các cái nội dung về thực hành thực tập thực tế trong cái chương trình đào tạo của MEE là lên tới 36%. Về hình thức thì cũng rất là phong phú, bao gồm các cái môn học mà có cái nội dung liên quan đến thực hành. Cái thứ hai nữa là cái hoạt động internship. Học viên của chương trình thạc sĩ kỹ thuật môi trường sẽ có cơ hội đi internship ở Nhật Bản 2 tháng. Và cái hoạt động này thì được VJU đài thọ toàn bộ chi phí ăn ở, đi lại và học tập. Cái hình thức thứ ba đấy là hình thức Finship. Hình thức Finship thì các em có cơ hội khám phá, tìm hiểu các cái vấn đề về môi trường trên toàn quốc. Phía dụ như là học viên của MEE đã có cơ hội trải nghiệm ở thành phố Hồ Chí Minh, Phan Thiết, đấy là khu vực phía Nam. Ở khu vực phía miền Trung thì các em đã có cơ hội đến Đà Nẵng và Huế. Thế cũng như là ở phía Bắc thì các em đã có cơ hội làm Finship ở Sapa. Và năm nay thì chương trình dự kiến là các bạn sẽ khám phá Phú Yên, là một nơi có cái phong cảnh rất là đẹp, cũng như là tuy nhiên là cái vấn đề môi trường liên quan đến nuôi trồng thủy sản cũng như là du lịch cũng hết sức là cấp bách. Cô có thể cho biết thêm cơ hội tham gia nghiên cứu của các bạn học viên MEE có nhiều hay không? Và khi tham gia các bạn sẽ được hỗ trợ những trang thiết bị như thế nào ạ?
Cảm ơn câu hỏi của em. Đây là một câu hỏi rất là hay. Cái thứ nhất là trước tiên là cô muốn nói rằng trường Đại học Việt Nhật là một trường đại học có định hướng nghiên cứu và chương trình thạc sĩ kỹ thuật môi trường cũng không phải là ngoại lệ. Vì vậy nhà trường cũng như là chương trình luôn có những cái hoạt động rất là cụ thể để khuyến khích các em tham gia vào nghiên cứu khoa học càng sớm càng tốt. Cái thứ hai là về mặt hình thức thì học viên của chương trình thạc sĩ kỹ thuật môi trường có thể tham gia vào cuộc thi nghiên cứu khoa học sinh viên của trường Đại học Việt Nhật. Đây là một hoạt động được tổ chức hàng năm và được nhà trường đài thọ toàn bộ chi phí nghiên cứu. Hình thức thứ hai là các em có thể tham gia vào các cái đề tài cũng như là dự án nghiên cứu cùng với cả các thầy cô. Thế thì khi mà tham gia các cái nghiên cứu cùng với cả các thầy cô thì các em sẽ được đài thọ toàn bộ chi phí nghiên cứu. Cái thứ hai là các em có cơ hội được trở thành đồng tác giả của các cái công bố khoa học trên các cái tạp chí uy tín cùng với các thầy cô. Và cái thứ ba nữa là các thầy cô có thể tài trợ cho các em để tham dự hội thảo trong nước và quốc tế. Ví dụ như là sinh viên khóa 3 của chương trình thạc sĩ kỹ thuật môi trường thì có tới 50% học viên là có cơ hội được tham dự cái hội thảo khoa học mà ở trong nước và quốc tế. Thì đấy là những thông tin mà cô muốn chia sẻ cùng các em. Vâng, trên cơ sở chia sẻ của tiến sĩ An Hằng, các anh chị quan tâm tới chương trình thạc sĩ kỹ thuật môi trường hãy ứng tuyển ngay để trở thành học viên MII nhé. Cô nghĩ rằng buổi trao đổi ngày hôm nay cũng chưa thể giải đáp được hết các cái thắc mắc của các bạn ứng viên. Vì vậy nếu các em còn có những câu hỏi khác thì hãy liên hệ trực tiếp với chương trình để được giải đáp và hướng dẫn. Cô cảm ơn các em đã quan tâm đến chương trình thạc sĩ kỹ thuật môi trường. Xin chào và hẹn gặp lại.